Thưa quý vị, cuộc sống luôn là vậy, có vất vả, có lo toan, có áp lực, có thất vọng. Nhưng phải chăng tất cả những điều đó chỉ là để thử thách sự kiên trì của mỗi chúng ta? Bởi vậy, cuộc sống có rực rỡ hay lụi tàn phụ thuộc hoàn toàn vào chính bạn. Đừng bao giờ bỏ cuộc, bởi hoa thơm trái ngọt sẽ xuất hiện ở cuối mỗi con đường chông gai. Và với những gì chia sẻ, Tú Anh hy vọng rằng mục trend xu hướng hôm nay sẽ thắp sáng niềm tin đó trong quý vị. Chúc quý vị một ngày tốt lành và xin kính chào tạm biệt.